Euro 2016, huyền thoại của Ronaldo. Cristiano Ronaldo đã đi vào lịch sử Euro theo cách không thể, đặc biệt hơn khi lên ngôi ở vòng chung kết đầu tiên có 24 đội tuyển tham dự. Bồ Đào Nha cũng trở thành đội đầu tiên trong lịch sử giành chức vô địch mà không thắng trận nào ở vòng bảng. Nhắc đến Euro 2016 là nhắc đến Cristiano Ronaldo. Ở thời điểm đó, ngôi sao đang khoác áo Real Madrid đã giành được mọi danh hiệu ở cấp câu lạc bộ. Anh cùng Lionel Messi tạo ra cuộc tranh cãi tưởng như không có hồi kết về việc ai là cầu thủ vĩ đại nhất mọi thời đại. Và đó cũng là lần hiếm hoi trong sự nghiệp Ronaldo vượt mặt Messi trong cuộc đua cá nhân khi giúp Bồ Đào Nha đoạt chức vô địch Euro đầu tiên trong lịch sử. Nỗ lực của CR7 và các đồng đội đã giúp thế hệ vàng của Selecao có cái kết có hậu. Thế hệ vàng trắng tay là cơn ác mộng với nhiều nền bóng đá trên thế giới. Bản thân Bồ Đào Nha cũng từng chịu đựng điều này trong nhiều năm, với đỉnh điểm là ở Euro 2004. Ở vòng chung kết năm đó, Bồ Đào Nha có mọi yếu tố để lên ngôi. Họ sở hữu hai siêu sao, đang vào độ chín Luis Figo và Rui Costa cùng các trụ cột vừa giúp Porto vô địch Champions League như Ricardo Carvalho, Costinha, Manic và Deco. Họ cũng có tài năng trẻ được đánh giá cao nhất thế giới, Cristiano Ronaldo, người mới 19 tuổi nhưng đã khiến MU quên đi David Beckham chỉ sau một năm. Bồ Đào Nha chứng minh sức mạnh khi lần lượt vượt qua các ứng cử viên vô địch nặng ký là Anh và Hà Lan để tiến vào chung kết. Cơ hội cho Bồ Đào Nha lên ngôi ngay tại quê nhà rộng mở khi họ được gặp Hy Lạp. Tuy nhiên, địa chấn đã xảy ra ở Lisbon và giọt nước mắt nức nở của Ronaldo trở thành một trong những hình ảnh đáng nhớ nhất lịch sử Euro đến mãi bây giờ. Chung kết Euro 2016, Ronaldo lại rơi nước mắt, không chỉ một lần mà đến 2 lần. Lần đầu tiên là khi anh phải rời sân sớm vì chấn thương. Mắt Ronaldo đỏ hoe, tỏ rõ sự ấm ức khi trách móc ông trời bất công với nỗ lực của bản thân. Euro 2016 là vòng chung kết đầu tiên tăng số lượng đội tuyển tham dự lên 24 đội, chia làm 6 bảng. Cũng nhờ sự thay đổi này, Bồ Đào Nha vẫn vượt qua vòng bảng cho dù không thắng trận nào. Họ lần lượt bị Iceland, Áo và Hungary cầm hòa. Ở trận cuối cùng của vòng bảng, Bồ Đào Nha thậm chí bị Hungary dẫn trước 3 lần nhưng vẫn giành được điểm số quan trọng nhờ cú đúp tuyệt đẹp của Ronaldo. Đến vòng knock-out, Bồ Đào Nha tiếp tục làm vua hòa. Họ không thể thắng Croatia trong 90 phút chính thức của vòng 1/8 và chỉ vượt qua đối thủ này trong hiệp phụ nhờ khoảnh khắc lóe sáng của Quaresma. Vào tứ kết, Bồ Đào Nha thậm chí không thể thắng Ba Lan sau 120 phút và phải nhờ đến loạt đá luân lưu 11 m để đi tiếp. Mọi chuyện đơn giản hơn cho Bồ Đào Nha ở vòng bán kết khi họ được gặp hiện tượng xứ Wales. Với chất lượng vượt trội cùng bản lĩnh đã tôi rèn suốt giải đấu, Selecao dễ dàng giành chiến thắng 2-0 nhờ sự tỏa sáng quen thuộc của Luis Nani và Ronaldo. Vào chung kết, Bồ Đào Nha nhìn thấy hình ảnh phản chiếu của họ 12 năm trước. Đối thủ của Ronaldo và các đồng đội chính là đội chủ nhà, là ứng cử viên vô địch số 1, Pháp. Đó cũng là thời điểm mà Les Bleus bắt đầu hình thành thế hệ vàng mới, nền tảng cho đội hình vô địch World Cup sau đó 2 năm. Và kỳ lạ thay, kết cục 12 năm trước lặp lại, đội chủ nhà được đánh giá cao hơn, chiếm tiện nghi hơn những thất bại. Với Bồ Đào Nha và Ronaldo, số phận giống như bù đắp cho họ nỗi ấm ức tại Euro 2004. Trong khoảnh khắc Ronaldo khóc đỏ mắt rời sân vì chấn thương ngay ở phút 25, nhiều người tin rằng Bồ Đào Nha không thể thắng. Nhưng bằng cách sự thực dụng của huấn luyện viên Fernando Santos, họ đưa Pháp vào hiệp phụ và tung đòn trừng phạt khi đối thủ buông lỏng bản thân nhất với cú sút xa sấm sét của Eder. Tiền đạo vô danh từng tịt ngòi 15 trận liên tiếp ở Swansea City. Không còn thi đấu trên sân, nhưng Ronaldo vẫn biết cách tạo điểm nhấn bằng loạt hành động chỉ đạo đồng đội bên ngoài đường biên. Trong những phút cuối hiệp phụ 2, CR7 lấn át cả huấn luyện viên Fernando Santos để chuyển lửa cho đồng đội tử thủ bảo vệ thành quả. Và lần thứ 2 trong trận chung kết Euro 2016, Ronaldo bật khóc. Lần này, anh không còn ấm ức mà vỡ òa trong hạnh phúc. Chức vô địch tại Paris giúp Ronaldo đứng trên đỉnh thế giới. Ở mùa giải vừa kết thúc năm đó, tiền đạo này ghi tổng cộng 51 bàn, có công lớn giúp Real Madrid giành Champions League đầy ngoạn mục. Tất cả là tiền đề giúp anh chinh phục thêm các danh hiệu cá nhân cao quý vào cuối năm, bao gồm quả bóng vàng và thẻ Best. Tất nhiên, vẫn có những tranh cãi xung quanh chiến thắng của Bồ Đào Nha. Theo thống kê, Bồ Đào Nha chỉ dẫn trước các đối thủ của họ vỏn vẹn 11% thời gian thi đấu trong suốt Euro 2016, tương đương 73 phút trong 720 phút tính cả hiệp phụ. Nhiều người tin rằng Pháp hoặc Đức mới là các đội tuyển xuất sắc hơn về lối chơi tấn công rực lửa và hiệu quả. Nhưng bóng đá luôn luôn ẩn chứa bất ngờ như vậy, và năm 2016 mãi mãi ghi danh huyền thoại Ronaldo. Vinicius lọt vào tầm ngắm của PSG. PSG đang nỗ lực tìm kiếm một ứng cử viên có thể khoan lấp khoảng trống Mbappe để lại trong kỳ chuyển nhượng hè năm nay. RMC Sport tiết lộ Vinicius Junior được cho là cái tên sáng giá PSG muốn có để thay thế vị trí của Kylian Mbappe ở mùa giải tới. Truyền thông Tây Ban Nha nhiều lần loan tin đội chủ sân Parc des Princes chấp nhận trả số tiền kỷ lục để Los Blancos nhả người. Tuy nhiên, Vinicius không nằm trong danh sách các cầu thủ Real Madrid muốn bán. Chưa kể, sau khi vụ Real Madrid
chiêu mộ thành công Mbappe, mối quan hệ giữa Los Blancos và đội bóng nước Pháp ngày càng tệ hơn. Trước đó, chính Vinicius cũng nhiều lần bày tỏ mong muốn gắn bó lâu dài với Real Madrid. Do vậy, động thái đăng tiền muốn ký hợp đồng với Vinicius của PSG khả năng cao sẽ không thành công. Theo AS, sự quan tâm của PSG với số 7 của Los Blancos chỉ mang tính hình thức vì nhà vô địch League 1, thậm chí còn chưa có cơ hội đàm phán với tiền đạo người Brazil. Ở mùa giải 2023-2024, Vinicius ghi được 24 bàn thắng và có 11 pha kiến tạo sau 39 lần ra sân. Tiền đạo trẻ người Brazil góp công lớn giúp Los Blancos giành chức vô địch Champions League và La Liga. Vinicius được các chuyên gia đánh giá là một trong số những tiền đạo chơi hay nhất hiện tại. Sau chức vô địch Champions League lần thứ 15 của Real Madrid, cựu tiền đạo Flamengo trở thành ứng viên sáng giá cho danh hiệu quả bóng vàng. Sắp tới, chân sút người Brazil sẽ còn có cơ hội tỏa sáng khi cùng đội tuyển Brazil tham dự Copa America vào tháng 6. Lewandowski nguy cơ mất Euro 2024 với tuyển Ba Lan. Ba Lan gặp tổn thất lớn khi tiền đạo Robert Lewandowski dính chấn thương, lỡ hẹn ra quân đấu Hà Lan ở Euro 2024 và tình hình có thể xấu hơn thế. Chiến thắng 2-1 Thổ Nhĩ Kỳ tưởng sẽ là liều thuốc bổ khiến các cầu thủ Ba Lan có tâm thế thoải mái bước vào Euro 2024. Tuy nhiên, họ đã phải trả giá đắt bởi chấn thương của thủ lĩnh Robert Lewandowski. Ngôi sao 35 tuổi đã phải rời sân ở phút 33 với chấn thương được xác định sau khi đội ngũ y tế tiến hành kiểm tra. Anh bị rách cơ đùi và cần một số ngày để hồi phục. Trước đó, Lewandowski đã kiến tạo để Karol Swiderski mở tỷ số cho tuyển Ba Lan ở phút 12. Chưa biết cụ thể khi nào Lewandowski có thể sẵn sàng sát cánh cùng các đồng đội ở kỳ Euro có thể xem là cuối cùng của anh diễn ra trên đất Đức. Trước mắt, chân sút số 9 sẽ lỡ hẹn ra quân Ba Lan đấu Hà Lan lúc 20 giờ ngày 16 tháng 6 tới đây. Có những lo ngại rằng do Lewandowski đã lớn tuổi, lại là chấn thương có phần phức tạp nên nếu quá trình hồi phục không thuận lợi, anh thậm chí có thể vắng mặt đến hết vòng bảng của tuyển Ba Lan. Đây là đòn giáng nặng nề cho đội Ba Lan. Huấn luyện viên Michael Brobier hy vọng tin tốt sẽ đến trong những ngày tới và Lewandowski kịp trở lại sau trận ra quân của đội. Bác sĩ của tuyển Ba Lan Jacek Jaruzelski cho biết đội ngũ y tế đang làm tất cả những gì có thể để Lewandowski đủ thể lực ra sân đối đầu với Áo. Lượt trận thứ hai bảng đi vào ngày 21 tháng 6. Robert Lewandowski bị rách cơ đùi, điều này sẽ khiến anh ấy không thể tham gia trận đầu tiên của giải đấu. Chúng tôi đang làm mọi thứ để Robert có thể ra sân trong trận thứ hai gặp Áo. Ở mùa giải vừa qua, dù khép lại không danh hiệu cùng Barcelona, nhưng Lewandowski vẫn có 26 bàn sau của 49 lần ra sân. Sport tiếp tục sau khi bị loại khỏi tuyển Anh. Tiền đạo người Anh đang tận hưởng kỳ nghỉ hè rời xa bóng đá sau một mùa giải tệ hại với MU. Marcus Rashford được phát hiện tiệc tùng tại một quán bar trên bãi biển ở Cannes, Pháp. Những người chứng kiến cho biết chàng trai 26 tuổi cùng với 12 người bạn chi gần 4.000 bảng cho đồ ăn và thức uống tại quán bar. Gôn viết, theo Daily Mail, quán bar Rashford đang tận hưởng kỳ nghỉ hè thường là chốn ăn chơi ưa thích của giới thượng lưu. Rashford dường như không bận tâm đến việc bị loại khỏi tuyển Anh. Tiền đạo MU được nhìn thấy cười tươi và nhảy múa trong 3 tiếng trước khi rời đi vào lúc 1 giờ sáng. Sau mùa giải 2022-2023 gây ấn tượng, Rashford có màn trình diễn tệ hại trong màu áo MU ở năm tiếp theo. Tiền đạo người Anh ra sân 33 trận nhưng chỉ ghi được 8 bàn và có 2 đường kiến tạo trên tất cả mặt trận. Thành tích không mấy tích cực này là lý do chính ảnh hưởng đến quyết định loại Rashford khỏi đội hình tham dự Euro 2024 của huấn luyện viên Gareth Southgate. Mùa này, Rashford cũng thường dở thói vô kỷ luật. Hồi tháng 1, anh tiệc tùng 2 đêm liên tiếp trước khi bỏ lỡ buổi tập của MU. Trước đó, chân sút này tổ chức sinh nhật ở hộp đêm ngay sau trận thua Man City 0-3 tại ngoại hạng Anh. Bữa tiệc kéo dài tới khoảng 3 giờ 30 phút sáng.